Hey, what's up? Hi, how's it going? 안녕하세요, ni hao. Xin chào. Hôm nay thì mình làm một cái video sẽ về cách mà mình edit hình trên điện thoại của mình. Thật ra là mình quay cái video này mình không có chuẩn bị sẵn trong đầu gì hết, mình chỉ mở máy lên mình quay thôi, cho nên là có gì không được thì mọi người bỏ qua. Ok, bây giờ mình sẽ chỉ cho mọi người cách mà mình edit hình ha. Chết rồi, cái này mình thấy ghê quá. Thôi các bà đi, sẽ bỏ vô VS Code để mình chỉnh màu. Màu mình hay sử dụng là màu M5 là màu mình hay sử dụng nhất, nhưng mà mình không bao giờ mà dùng cái màu có sẵn hết, tại vì màu có sẵn của VS Code nó rất là đậm. Thường thì mình nghĩ là cái VS Code là đa số là người ở đây làm, cho nên là đa số người ta da rất là trắng, cho nên là cái màu VS Code nó rất là đậm, nó không có hợp với da của tụi châu Á như mình, đặc biệt là mình, da mình rất là đen. Thì các bạn sẽ phải chỉnh khá là nhiều để cho cái màu nó hợp với màu da của mình, để nhìn nó không có bị gọi là dơ. Thì đầu tiên là bạn sẽ chọn M5 đúng không? Sau đó bạn click vô đây. Mình sẽ không có để maximum là cộng 12, mình thường là mình chỉ để là khoảng 7-8 gì đó tùy theo da của các bạn. Đầu tiên là về ánh sáng, thì tấm hình này thì ở đây rất là sáng, cho nên là mình sẽ giảm sáng lại khoảng trừ 1.9. Sau đó về contrast, nhưng mà contrast là cái độ mà gọi là không biết giải thích sao luôn, cái độ mà nó đậm á. Nói chung mình hiểu như thế nào, nhưng mà để cho mình giải thích thì rất là khó. Xin lỗi các bạn trước nha. Cái việc mà mình có thể làm rất là tốt việc gì đó, nhưng mà để cho mình chỉ lại ai đó hoặc dạy lại đó là mình rất là dở, mình rất là kém. Cho nên là nếu các bạn không hiểu, các bạn comment cho mình biết, mình sẽ ráng mình giải thích lại. Contrast thì không bao giờ để nguyên hết, lúc nào mình cũng phải giảm xuống hết. Mình sẽ giảm contrast xuống khoảng một nửa, là khoảng chừng 3 chấm là ok. Về tấm hình này crop thì mình nghĩ là cũng không đến nỗi, tại vì mình nằm ở chính giữa, mọi thứ đều ok hết. Nếu mà các bạn muốn chân dài thì làm kiểu này nè, mình sẽ chọn mình đó, mình kéo chân mình dài tí xíu. Ok, rồi mình thích ok. Sharpen nó là cái độ gọi là là nét, đúng rồi. Thì cái này mình thấy hình mình nét đủ rồi, nhưng mà các bạn muốn nét thì mình nghĩ là 0.6, 0.8 là ok. Sau đó clarity, cái này mình không cần, cái này rất là lố này, nhìn không có dơ nhiều hết á, nên là mình sẽ không có xài cái màu đó. Rồi mình bắt đầu mình chọn saturation. Thì cái này đa số là mình không có dùng, hoặc là mình chỉnh xuống, không bao giờ mình chỉnh lên hết á. Thường là mình sẽ xuống 0.4, 0.5. Nói chung là cái style mình chỉnh nó rất là subtle, có nghĩa là rất là nhẹ nhẹ, nhưng mà nhìn thì không biết, nhưng mà thật sự là có chỉnh. Ok, về tone, highlight là cái phần sáng. Thì trong một tấm hình nó có một điểm sáng nhất và điểm tối nhất, đúng không? Thì highlight những cái highlight sẽ là những cái phần sáng. Thì thường ở đây hình mình rất là sáng, cái chỗ nào nó bị chá dữ quá thì khi mà mình chọn lên thì nó sẽ recover lại hết những cái chỗ đó. Nhưng mà hình mình làm thì mình nghĩ lên những cái không có chỗ nào gọi là bị lóe lên hết, cho nên là mình không có phải cần chỉnh nhiều. Mình nghĩ là 2.0 là ok. Còn shadow là những cái phần tối, thì mình thấy cái shadow chỗ này cũng ok, cũng không có đến nổi lắm. Nhưng mà để cho ra cái style mà mình thích thì mình sẽ lên cái shadow một tí xíu, mình thích ok. White balance nó có hai cái, thứ nhất là nhiệt độ, hình mình nóng hay là lạnh. Còn cái tint là nó sẽ ngã về hai tông, một cái tông xanh hoặc là một cái tông hồng. Thường là hình mình nó rất là kiểu là nâu, cho nên là mình sẽ chỉnh nó vàng, nhưng mà mình sẽ không có đi quá lố, mình chỉ đi khoảng 1.1 hoặc là 1.2, khoảng cỡ đó. Mình nghĩ 1 là ok. Cái tint thì thường mình sẽ không bao giờ đi hồng tại vì mình rất là không thích cái magenta, cái kiểu mà hồng, cho nên là mình đi xanh. Đó, thì mình kéo nó xuống tí xíu rồi mình thích ok, đúng không? Sau đó tới skin tone, có nghĩa là màu da. Màu da thì mình thấy là nó có chính giữa là khoảng da của mình là da trung tính, nhưng mình kéo xuống thì da mình sẽ màu hồng, kéo lên thì da mình sẽ màu xanh.
Thì hiện tại tấm này á, là mình thấy da mình ok cho nên mình không chọn gì hết. Vignette á, thì cái này rất là sến cho nên mình không làm. Grand này á, nếu như mà tùy theo style của mỗi người, mình á, thì thường mình chỉnh khoảng 1.6. Ok, tiếp tục đó là fade. Thì cái fade này nó sẽ làm hình mình có một cái lớp mờ mờ ảo ảo dịu dịu. Cái style này là khoảng năm 2011-12 rồi, cho nên là qua rồi mình không có xài nữa, cho nên là mình bỏ. Về cái border với lại cái HSL á, cũng không có cần thiết, thì hình cũng ok rồi. Ok, bây giờ tấm hình nhìn chung á là mọi thứ ổn, nhưng á mình thấy nó hơi bị sáng, cho nên là bây giờ mình sẽ chỉnh cho nó tối lại tí xíu nữa. Nói chung á là trong tấm hình mình phải nhìn gương mặt của mình. Bên trái với bên phải á, thì bên này là bên phải, đúng rồi. Có nghĩa là bên trái là vừa đủ sáng, nó chỉ có một cái highlight trên ngay chỗ này thôi thì mình nghĩ là đủ. Bên phải á, thì không tối quá, đủ để thấy, nó có đủ information để thấy được cái độ sáng ở bên mặt còn lại. Mình thấy vậy là đẹp rồi. Chứ mà sáng hết, sáng trưng hết nguyên mặt là xấu. Với lại á, ai mà thích sáng trưng hết nguyên mặt á, là sẽ bị mặt bự. Cho nên là nếu mà muốn mặt nhỏ thì ánh sáng nửa mặt là mặt sẽ nhỏ, lưu ý. Ok, mình thấy vậy là được, nhưng mà mình thấy là hình mình hơi bị vàng, cho nên là bây giờ mình sẽ quay lại để mình chỉnh cái nhiệt độ xuống một tí xíu, khoảng 0.7 là ok. Cơ bản đây là màu mà mình thích rồi, xong phần màu đúng không? Thì bây giờ để giống như mà cái tấm hình mà mình post ở trên Instagram thì mình phải qua một bước nữa, đó là mình sẽ làm mờ đi những người xung quanh. Điện thoại mình không có hỗ trợ cái việc mà làm mờ. Ok, bây giờ mình sẽ bỏ lên laptop của mình để mình làm tiếp cho mọi người coi ha, rất là nhanh. Ok, đầu tiên mình có tấm hình của mình ha, mình sẽ nhấn Command J hoặc là Control J ở trong Windows thì nó sẽ tạo ra hai layer, là có hai cái lớp hình giống như vậy. Thì cái effect mà mình sử dụng đó, nó là mình sẽ vô filter motion blur. Thì cái motion blur này nó sẽ làm cho những cái xung quanh bị mờ đi, mà motion nó là di chuyển, cho nên là nó sẽ làm cho những cái blur đó giống như là di chuyển rồi đó. Thì thường á, là những người xung quanh, những người mà đi bộ xung quanh ấy, thì người ta sẽ di chuyển hướng này. Cái angle của mình nó sẽ là, nói chung là đại loại là ngang á. Còn cái distance thì tùy mọi người. Thí dụ mọi người thích nhiều thì cho nhiều, mình nhiều vậy là khoảng chạy đua á. Mà mình nghĩ là đi bộ thì tốc độ bình thường thì mình nghĩ là khoảng gì là ok. Nếu 100 là ok, nói chung là đủ mờ thì mình sẽ thích ok. Bây giờ làm sao? Bây giờ tất cả đều mờ hết thì không đẹp. Mình sẽ làm cho những cái nào mờ thì sẽ cần mờ, những cái nào rõ thì sẽ cần rõ. Vậy mình sẽ tạo một cái mask, gọi là một cái mặt nạ nằm ngay đây. Ok, các bạn click vô thì cái mask này nó màu trắng. Mask là gì? Là mặt nạ. Mình có thể xóa được mặt nạ hoặc là lột mặt nạ ra. Sau khi mà mình tạo mặt nạ xong á, mình sẽ bấm Control hoặc là Command I, có nghĩa là mình đảo nó lại để mình khó giải thích quá. Đại là mọi người làm theo mình nha. Ok, thì sau mình Control I mình sẽ chọn cái này, có nghĩa là cái cọ này thì mình sẽ chọn brush, màu của mình là màu trắng để mình xóa cái mask này đi, đúng không? Ok, thì giờ mình sẽ mở cái brush mình lớn hơn. Cái brush của mình nó có opacity với lại flow, thì mình nghĩ mình chọn flow khoảng 50 đi. Rồi mình blur chị này đi nha. Ok, blur. Ok, anh trai này mặc đồ cũng không có vô concept giúp mình luôn, chọn blur luôn. Ok, mình sẽ zoom lên để mình blur cho nó dễ nè. Ok, rồi bây giờ nha, khó nhất là những người mà xung quanh mình á, những người mà dính với mình á, mình blur đi, mình mở cái mask thì mình phải để ý một tí xíu. Không phải là nó dính mình, nếu mà nó dính mình thì mình sẽ bị blur luôn, thì mình sẽ bị giả, cho nên là mình phải cẩn thận. Bây giờ mình sẽ xóa anh này đi. Ok, bây giờ xóa lên cái tai đó. Nói chung á, hình này dùng để post Instagram thì mình không cần làm kỹ lắm, mình chỉ làm sơ sơ tại vì không ai zoom lên để coi đó. Vậy là xong rồi đó, nghe không? Nếu mà mọi người thích video này hoặc là muốn mình hướng dẫn làm gì thì hỏi mình biết thì mình sẽ chỉ. Còn đây là Instagram của mình, mọi người thích thì follow. Còn bây giờ thì chào mọi người, chúc mọi người cuối tuần vui vẻ.
Bye.